Xin chào các bạn, thông tin về đội tuyển Nhật Bản chuẩn bị cho trận đấu chiều ngày 11 tháng 11 với đội tuyển của chúng ta tại sân vận động Mỹ Đình. Trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 11. Đội tuyển Nhật Bản dự kiến sẽ đến Việt Nam theo 3 đợt, ngày mùng 6, mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 11. Để chuẩn bị cho hai trận đấu sắp tới, tuyển Nhật Bản sẽ mang theo 9 tấn hành lý và khoảng 100 nhân viên tới Việt Nam. Đội tuyển Nhật Bản hiện nay đang đứng thứ tư bảng B vòng loại thứ 3 World Cup 2022 với 6 điểm sau 4 trận. Các Samurai xanh đang rất cần một chiến thắng để giữ hy vọng cạnh tranh vé trực tiếp đến vòng chung kết năm sau và chứng minh năng lực với người hâm mộ. Chiều ngày 4 tháng 11, đội tuyển Nhật Bản đã công bố danh sách 27 cầu thủ chuẩn bị cho hai trận làm khách của đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Oman. Trong danh sách này, các cầu thủ tiền vệ và tiền đạo đã được gộp chung. Ngoài ra, có rất nhiều cầu thủ ở hàng hậu vệ thực tế có thể chơi tiền vệ. Việc này làm cả báo giới Nhật Bản thắc mắc. Trả lời họp báo, huấn luyện viên Hajime Moriyasu nói, lần này chúng tôi đã gọi nhiều cầu thủ hơn, chính xác là 3 thủ môn và 24 cầu thủ. Tôi đã gộp chung các tiền vệ và tiền đạo trong danh sách này. Tiền vệ có thể được đăng ký là tiền đạo và ngược lại. Ở hàng hậu vệ cũng vậy, khi họ có thể được đăng ký tiền vệ. Tùy vào đánh giá màn thể hiện của họ ở câu lạc bộ và thực tế trên sân tập, chúng tôi sẽ có sự điều chỉnh. Trong danh sách tuyển Nhật Bản có rất nhiều cầu thủ đa năng. Takumi Minamino có thể chơi hầu hết các vị trí trên hàng công, tương tự là Daichi Kamada. Còn Itakura có chơi trung vệ hoặc tiền vệ trụ. Cá biệt, tân binh lần đầu được gọi là Gieo Hà Tết, người vừa cùng Kawasaki Frontale vô địch G-League có thể đá ở cả 3 tuyến dù trên danh sách anh được đăng ký là hậu vệ. Ông Moriyasu cho biết sẽ tiếp tục dùng đội hình 4-2-3-1 hoặc 4-3-3 thiên về tấn công. Tôi sẽ không chỉ chú tâm vào sơ đồ 4-3-3, tùy theo tình hình có thể là 4-2-3-1 hoặc 4-3-3. Với những kinh nghiệm từ các trận đã qua, chúng tôi biết lúc nào nên dùng đội hình gì. Tôi đã quen với 4-2-3-1, nhưng khi dùng 4-3-3 trong trận gặp tuyển Australia, lối đá và kết quả đều khả quan. Tôi muốn có sự thống nhất trong lối đá, nhưng trước mắt ban huấn luyện sẽ dựa vào thực tế trên sân tập để quyết định sẽ chơi như thế nào. Nhìn chung đây vẫn là một đội hình chất lượng hàng đầu châu Á. Ông Moriyasu tiết lộ rằng, dù chưa kịp hồi phục chấn thương nhưng tiền vệ Ritsujan vẫn đang ở chế độ chờ. Đội tuyển Nhật Bản sẽ giữ liên lạc thường xuyên với câu lạc bộ của cậu ấy để nắm được tình trạng của cầu thủ này. Ngoài ra, thủ môn xuất sắc nhất League 1 hiện tại là Masaki Higashiguchi không được triệu tập cũng làm dư luận Nhật Bản thắc mắc. Anh đã có 109 pha cản phá sau 34 trận tại League cho Gamba Osaka. Đánh giá về đối thủ đầu tiên trong tháng 11 là đội tuyển Việt Nam, ông Moriyasu cho rằng đây sẽ là một trận khổ chiến. Trận đấu tại ASEAN Cup 2019 đã là một trận khổ chiến. Chúng tôi chỉ ghi được một bàn. Huấn luyện viên Park Hang-seo đã xây dựng được một nền tảng dài hạn với các cầu thủ đã chơi ở đội 1 từ khi còn rất trẻ. Trận đấu tới sẽ lại là một trận khổ chiến. Chúng tôi mạnh hơn nên họ sẽ chống trả cực kỳ quyết liệt. Đội sẽ cần chuẩn bị về mặt tinh thần cho trận đấu. Đội tuyển Việt Nam thích chơi 3-4-3 hoặc 3-5-2. Chúng tôi cũng đối đầu với những sơ đồ này rồi. Tôi cho rằng sẽ tốt hơn nếu chúng tôi chơi 4-2-3-1 hoặc 4-3-3, nhưng đó chỉ là vị trí đứng lúc đầu trận mà thôi. Tùy vào diễn biến trong trận sẽ có sự thay đổi. Với người hâm mộ Việt Nam, trận đấu trên sân Mỹ Đình chiều ngày 11 tháng 11, chúng ta hy vọng vào kết quả có lợi cho các cầu thủ thân yêu của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã xem video của chúng tôi. Nhớ đăng ký kênh để cập nhật tin tức mới nhất mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.